5, 4, khởi động động cơ. Ngày 4 tháng 8 năm 2007, rơi bệ phóng. Tàu Phoenix được gắn với 2 tên lửa đã được phóng lên vũ trụ. Tên lửa mang theo tàu vũ trụ Phoenix với sứ mệnh tự sát được phóng lên để thám hiểm sao Hỏa. Hành khách trên tàu là một robot địa chất sẽ thực hiện một nhiệm vụ trên sao Hỏa, với hy vọng rằng tàu vũ trụ Phoenix sẽ giải đáp được những bí ẩn về sự sống trên sao Hỏa. Đây là câu chuyện nội bộ về những diễn biến tại phòng điều hành và trên chính sao Hỏa. Sao Hỏa, cuộc truy tìm dấu vết sự sống. Ngày hạ cánh 12 giờ 30 phút chiều. Chỉ còn vài phút nữa là tàu vũ trụ sẽ hạ cánh xuống sao Hỏa. Các trên tàu đã bắt đầu hạ xuống và tín hiệu radar đã hoạt động. Một trong số các trưởng nhóm của đội nghiên cứu, Peter Smith, đang theo dõi chuyến bay từ phòng điều khiển trung tâm. Năng lượng sẽ giảm chỉ trong vòng 40 giây. Bắt đầu rồi kìa. Chuyến thám hiểm này có thể hé lộ những bí ẩn về sự sống trên sao Hỏa. Công việc này gặp rất nhiều rủi ro. Ghi chép chi tiết này lại. Tại điểm này, tàu đổ bộ sẽ phải đáp xuống bề mặt sao Hỏa an toàn. Ôi thôi nào, theo dõi xem nào. Tuy nhiên, đã có điều gì đó không ổn. Vẫn không thấy tín hiệu gì. Sự thật lặng lẽ bao trùm lên tất cả mọi người. Tất cả mọi người trong MPL, chúng ta sẽ triệu tập một cuộc họp khẩn cấp. Tàu đổ bộ đã va chạm với bề mặt sao Hỏa. Thật là khủng khiếp. Chúng ta nên xử lý như thế nào bây giờ? Chín năm đã trôi qua kể từ sau khi thảm họa của tàu Polar trên sao Hỏa. Giờ đây Peter Smith lại phải đối mặt với những giây phút căng thẳng đó một lần nữa. Lần này là với tàu Phoenix. Chúng tôi đã để vụt mất cơ hội với tàu Polar, nhưng lần này chúng tôi đã có một hy vọng nữa. Tàu Phoenix đã quay trở về từ trong đống đổ nát. Phụ trách nhóm nghiên cứu, Peter Smith quả quyết rằng tàu Phoenix sẽ thành công sau thất bại của tàu Polar. Sự nghiệp của ông được đánh cược với niềm tin rằng Phoenix sẽ tìm ra được những dấu hiệu của sự sống trên sao Hỏa. Ông là trưởng đoàn nghiên cứu của dự án tàu Polar. Ông đã tập hợp các thành viên trong nhóm dự án này lại để thực hiện dự án một lần cuối. Chúng tôi cố gắng bù lại những ngày tháng trước kia bằng một cuộc hạ cánh thành công, một chuyến du hành ly kỳ, cùng với nhiều phát hiện khoa học sau đó và tìm ra những địa điểm mới trên sao Hỏa. Một số nhà khoa học cho rằng sự sống có thể đã từng tồn tại trên sao Hỏa trong quá khứ và có thể là cả trong hiện tại. Nếu điều đó là đúng, tàu Phoenix có thể sẽ hé lộ những bằng chứng về sự sống trên một hành tinh ngoài trái đất. Tuy nhiên, việc điều tra chỉ có thể bắt đầu bằng việc tìm kiếm một nguyên tố cơ bản nhất. Chúng tôi đã lần theo dấu vết của nước trong rất nhiều năm. Liệu nước có đảm bảo rằng có sự sống xuất hiện trên sao Hỏa không? Với mục đích này, một chương trình nghiên cứu ngoài không gian đã được đưa lên sao Hỏa để tìm kiếm nước. Một vài trong số những lần tìm kiếm đó đã đem lại những bằng chứng rất khả quan. Sự sống chắc chắn có thể đã từng xuất hiện trên sao Hỏa trong quá khứ xa xưa. Chúng tôi biết điều đó bởi vì vào thời gian đó, chúng tôi có thể nhìn thấy vết tích của các hồ nước, các thung lũng và tất cả các loại dấu hiệu cho thấy nước đã từng xuất hiện ở hành tinh này. Nhưng hàng tỷ năm trước đây, những trận vòi rồng bí ẩn đã phá hủy bầu khí quyển của sao Hỏa và nguồn nước trở nên cạn kiệt. Điều gì đã xảy ra trên sao Hỏa hiện vẫn còn là một điều bí ẩn mà các nhà khoa học chưa tìm ra được lời giải đáp. Từ năm 2002, một vệ tinh được phóng lên quay quanh quỹ đạo sao Hỏa để tìm cơ hội thám hiểm và đáp xuống hành tinh này. Những gì được tìm thấy đã làm thay đổi kế hoạch tìm kiếm sự sống trên sao Hỏa. Hình ảnh quang phổ đã cho thấy có một lượng nhỏ khí hydro ở dưới bề mặt sao Hỏa, được minh họa bởi màu xanh dương. Các nhà khoa học tin rằng khí hydro kết hợp với oxy tạo thành phân tử nước H2O, hầu hết ở dạng lớp băng bên dưới bề mặt sao Hỏa. Bản đồ này được tạo nên bởi một thiết bị gắn trên vệ tinh quay quanh quỹ đạo của sao Hỏa. Ở độ sâu 0,9 mét dưới bề mặt sao Hỏa, chúng ta có thể thấy những vùng có chứa nhiều nước mà bình thường không cách nào nhìn thấy được bởi bề mặt sao Hỏa được bao phủ bởi đất đá. Phát hiện này thật đáng kinh ngạc. Nếu tàu Phoenix đáp xuống sao Hỏa, nó sẽ cung cấp những thông tin vô cùng quý giá về nước ở trên hành tinh này.
Liệu đây có phải là nước mà NASA đang tìm kiếm không? Liệu những tảng băng này có từng là nơi neo đậu của sự sống trên sao Hỏa hay không? Việc phát hiện ra khối băng này đã khiến cuộc tìm kiếm trở nên vô cùng thú vị. Đó là lý do tại sao chúng tôi muốn bắt tay vào việc nghiên cứu ngay lập tức. Nhiệm vụ của chúng tôi là đưa ra những kết luận dựa trên việc nghiên cứu về khối băng đó. Và bây giờ đã hơn 6 năm trôi qua, chúng tôi vẫn đang tiếp tục theo đuổi công việc nghiên cứu đó của mình. Tàu Phoenix được trang bị robot địa chất để xác định nguồn nước ở trên sao Hỏa. Nhiệm vụ của nó là cào xới bề mặt sao Hỏa. Phoenix sẽ đào sâu vào lớp đất trên bề mặt sao Hỏa và phân tích mẫu đất và băng để tìm ra những bằng chứng về sự sống. Nếu Phoenix thành công, chính nó sẽ làm thay đổi những hiểu biết của chúng ta về sự sống. Nhiệm vụ này đòi hỏi rất nhiều lao động trí óc, sự nỗ lực và trình độ chuyên môn của mỗi cá nhân. Việc thực hiện một nhiệm vụ này thêm một lần nữa sao Hỏa không chỉ quan trọng đối với khoa học mà còn có ý nghĩa rất lớn đối với sự nỗ lực của cả nhóm nghiên cứu. Nếu lần thứ nhất đã thất bại thì bạn sẽ rất muốn lần thứ hai thành công, bởi bạn đã phải đổ rất nhiều mồ hôi và nước mắt. Việc cố gắng lại thực sự nản đến mức mà bạn sẽ không bao giờ muốn phải trải qua đến lần thứ ba. Tôi cho rằng không phải ai cũng có thể làm được điều đó. Vì thế, một thành công vang dội sẽ làm người ta quên đi thất bại của dự án tàu Polar. Tàu Polar không phải là tàu duy nhất được đưa đến sao Hỏa để thực hiện việc nghiên cứu trên hành tinh này. Hơn một nửa trong số những cố gắng đổ bộ lên sao Hỏa đều đã thất bại. Việc đổ bộ lên sao Hỏa rất mạo hiểm. Chúng tôi cần phải thành công trong việc giảm thiểu được những rủi ro. Tàu Phoenix đã được nâng cấp lên rất nhiều cho việc tìm kiếm sự sống trên sao Hỏa so với rất nhiều phiên bản trước đó. Liệu tàu Phoenix có hoàn thành nhiệm vụ của mình trên sao Hỏa? Việc truy tìm sự sống trên sao Hỏa luôn phải đối mặt với những rủi ro lớn. Cảm giác như trái tim của tôi đang ở trên tàu vũ trụ vậy. Chúng tôi đã sẵn sàng để bắt đầu hồi hộp theo dõi. Chỗ tôi ghi nhận có không khí tràn vào. Đây là ngày mà chúng tôi không bao giờ có thể quên được. 3, 2, 1. Sao Hỏa là một vùng đất hoang đóng băng cằn cỗi. Có phải một cơn bão đã khiến cho hành tinh này trở nên như vậy không? Nhiệt độ âm 250 độ C dưới mức đóng băng. Đây dường như không phải là nơi mà nước có thể tồn tại được, chứ đừng nói gì đến sự sống. Nhưng liệu những nguyên tố cơ bản của sự sống có thể xuất hiện trên hành tinh này không? Ngay cả trong môi trường phức tạp như thế này. Tàu Phoenix sẽ giải đáp những câu hỏi đó. Nếu chúng ta cho rằng sao Hỏa là một môi trường sống khắc nghiệt, thì câu hỏi đặt ra là liệu trong môi trường khắc nghiệt đó có các sinh vật sống không? Liệu có bất kỳ sự sống nào có thể tiến hóa trong một môi trường như vậy không? Phục vụ mục đích cung cấp thông tin cho cuộc tìm kiếm sự sống trên các hành tinh khác, các nhà khoa học đã nghiên cứu sự thích nghi của sự sống ở các vùng khắc nghiệt nhất trên trái đất và các vùng băng tuyết cũng như sa mạc khô cằn. Ở một sa mạc khô cằn nhất, người ta vẫn có thể tìm thấy một sinh vật sống cực kỳ nhỏ có tên gọi là siêu vi khuẩn thích ứng nhiệt. Nhà sinh vật học vũ trụ Chris McKay là một chuyên gia nghiên cứu siêu vi khuẩn thích ứng nhiệt. Ông đã phát hiện ra rằng những vùng đất cằn cỗi đó là một ví dụ chân thực cho điều kiện khắc nghiệt ở sao Hỏa. Ông đã tham gia nghiên cứu cùng với nhóm dự án tàu Phoenix. Mỗi bước đi trong nơi khắc nghiệt này, chúng ta có thể bắt gặp những cảnh như thế này. Chỉ toàn là đá đỏ, rất giống trên sao Hỏa. Ở đây chúng ta có thể dễ dàng tìm thấy một trong những ví dụ minh họa ưa thích của tôi về loài siêu vi khuẩn thích ứng nhiệt sống ở sa mạc. Như tôi đang cầm đây, có thể tìm thấy thể hữu cơ sống dưới đá như loại vi khuẩn màu xanh này. Trước khi quang hợp, chúng cần ánh sáng và chúng cũng cần nước nữa. Sống bám dưới lớp đất đá là một cách để chúng chống chọi và giữ ẩm trong môi trường khắc nghiệt này. Nhưng chúng chỉ có thể phát triển trên những lớp đá mà ánh sáng có thể đi xuyên qua, và chỉ khoảng 1% trong số này mới có thể hứng được đủ các điều kiện sống cần thiết để phát triển. Đó là ví dụ về cách thức mà sự sống đã đấu tranh để tồn tại nơi đây. Các bạn hãy nhìn xem, đó chính là sự sống. Chúng ta cần phải tìm ra cách thức tồn tại đó của sự sống trên sao Hỏa. Có thể trong môi trường khắc nghiệt đó vẫn tồn tại sự sống theo một cách đáng ngạc nhiên nào đó. Ở những nơi khắc nghiệt nhất, ngay chỗ mà tàu Phoenix đã đáp, có thể 5 triệu năm trước đây khí hậu ấm áp hơn bây giờ một chút. Ngay cả trong một sa mạc như thế này, sự sống vẫn có thể tồn tại được nếu có đủ 3 yếu tố quan trọng của sự sống: năng lượng, nước và một yếu tố được gọi là chất hữu cơ. Chất hữu cơ là những cấu trúc được tạo bởi nền tảng là nguyên tố carbon, hình thành nên tất cả các dạng vật chất sinh học. Các cơ thể sống muốn tồn tại được thì chúng đều phải tập hợp đủ các vật chất cần thiết, rồi hình thành nên các cấu trúc và chuỗi hóa học và sắp xếp theo đúng trật tự để tạo nên các sinh vật sống. Sao Hỏa thu nhận năng lượng từ mặt trời. Nếu Phoenix xác định được tảng băng nước và phát hiện được những vật chất hữu cơ trên sao Hỏa thì hành tinh này sẽ có đầy đủ các yếu tố của sự sống. Và khi tất cả các yếu tố đều tồn tại, liệu sự sống có xuất hiện không? Giả sử trên sao Hỏa đã từng có các loài sinh vật nào đó sinh sống khi hành tinh này mới được hình thành, thì có lẽ hành tinh này đã dần dần bị khô hạn. Các nguồn nước bị cạn kiệt dần, nước bị rút xuống các mạch ngầm trong lòng đất, và biết đâu các thể thức của sự sống đã kịp tiến hóa nhanh chóng để có thể rút theo dòng nước.
Một vài vệ tinh đã đáp xuống bề mặt sao Hỏa. Chúng đều thu nhận được hình ảnh đất đai khô cằn như thế này, không có bất cứ dấu hiệu rõ ràng nào của sự sống. Giờ đã không còn dấu hiệu cho thấy nước đã từng tồn tại ở đây. Và khi tàu Phoenix đáp xuống sao Hỏa, nó có thể thu lại những hình ảnh về bề mặt sao Hỏa xung quanh với những vết nứt. Liệu dưới lớp đất đó có tồn tại một lớp băng nào không? Tàu Phoenix có thể đào sâu vào lòng đất xung quanh vị trí đáp xuống bề mặt sao Hỏa và tìm kiếm những dấu hiệu của những vật chất hữu cơ lẫn trong lớp đất đá và băng. Và việc đó có thể cho ta biết về sự sống trong quá khứ ở hành tinh này. Chúng ta có thể tìm thấy ở đó một dạng thức khác của sự sống. Sự sống có thể tồn tại ở những thể thức vô cùng kỳ diệu. Ngay tại nơi đây, trong chính hệ mặt trời của chúng ta, một ngày nào đó có thể tôi sẽ tìm thấy 2 ví dụ về sự sống. Và tôi đang mong chờ ngày đó đến từ sao Hỏa. Nếu các cơ thể hữu cơ tồn tại ngầm dưới bề mặt sao Hỏa, tàu Phoenix có thể phát hiện ra chúng nhờ công cụ phân tích đất có tên gọi TIGA. Heather Eno là trưởng nhóm phụ trách công cụ quan trọng này. TIGA là viết tắt của từ máy phân tích nhiệt và khí thoát ra. TIGA là một chiếc máy rất phức tạp, bởi nó khiến tôi phải đau đầu như các bạn có thể nhìn thấy đấy, nhưng cuối cùng thì nó cũng được hoàn thành. TIGA là một cái lò nung để đốt tách khí ra khỏi đất ở bề mặt sao Hỏa. Đây là máy TIGA. Nó được lắp ráp ở trái đất để có thể thực hiện tất cả các thao tác chúng tôi sẽ thực hiện ở trên sao Hỏa. Và bộ phận này của chiếc máy là nơi chúng tôi giữ nhiệt độ cao và nung đất lên để tách khí ra. Sau đó khi nó sôi lên, nó sẽ để lại một phần là nước, bong bóng. Bạn sẽ nhìn thấy khí thoát ra. Tất cả những việc đó sẽ cho chúng ta thấy thành phần có trong nước hay trong đất. Nếu các cấu trúc hữu cơ tồn tại ở lớp bằng phía dưới bề mặt sao Hỏa, TIGA sẽ tìm thấy dấu vết của các thể hữu cơ trong các khí đó. Những khí này chính là những khởi nguồn đầu tiên cho sự sống ở trên sao Hỏa. Những thể hữu cơ sống đã trải qua một quá trình biến hóa lâu dài. Một trong những thứ mà chúng để lại là carbonat. Vì vậy, nếu chúng ta có thể thu được carbonat trong đất, mẫu đất đó có thể đưa ra những bằng chứng về những cơ thể sống hữu cơ. TIGA được thử nghiệm rất nhiều lần. Cả nhóm không chấp nhận thất bại một lần nữa. Lúc này nhiệt độ lò là khoảng 440 độ C. Được rồi, chúng ta tiếp tục tăng từ khoảng đó lên 2000 độ C. Một tàu vũ trụ con thoi có thể tiết lộ những thứ mà họ đang tìm kiếm. Nếu cấu trúc hữu cơ tồn tại trên sao Hỏa, họ không muốn bỏ sót chúng. Liệu cơ hội bị mất có khiến cuộc thám hiểm quay trở lại thời điểm của năm 1999 không? Không may là trước đây tôi đã phải chứng kiến sự thất bại của nhiệm vụ này và của tàu Polar trên sao Hỏa khi ở nhóm TIGA-1. Tàu Phoenix mang theo TIGA-2, một cơ hội thứ hai để thành công. Ý nghĩa đầu tiên của bạn sau thất bại của dự án tàu Polar là bạn sẽ không bao giờ thực hiện nhiệm vụ đó một lần nữa. Nhưng mà khác, khi bạn nhận thấy tâm huyết của mình trong việc khám phá khoa học, bạn sẽ muốn thử một cơ hội nữa. Cơ hội thứ hai rất hiếm khi xảy ra trong lĩnh vực này. Cả nhóm thực hiện TIGA đều đã bỏ ra rất nhiều tâm sức và cống hiến cả cuộc sống của mình cho cố gắng lần cuối. Sẽ là 7 phút hồi hộp lo lắng. Tàu Phoenix sẽ phải mất 7 phút để giảm tốc độ từ 20.000 km/h để đáp xuống nhẹ nhàng trên sao Hỏa. Lần này, tất cả các công việc lập kế hoạch trước, kỹ thuật và tính toán thời gian phải thật chuẩn xác. Chuỗi 7 phút đó được gọi là EDL, có nghĩa là tiếp cận, hạ cánh và tiếp đất. Và mọi việc phải thật hoàn hảo. Tiếp cận. Trong vòng 2 phút đáp xuống, Phoenix bốc cháy với sức nóng tương đương mặt trời và xuyên qua bầu khí quyển của sao Hỏa. Hạ cánh. Một cái dù được bật ra và làm giảm vận tốc của Phoenix xuống còn hơn 240 km/h. Tiếp đất. Động cơ tên lửa hoạt động, mang theo tàu Phoenix đáp xuống một cách nhẹ nhàng. Chỉ một trong số chuỗi hành động đó không theo quy trình. Tàu Polar trước đó đã đáp xuống sao Hỏa thất bại và nổ tung. Nếu Peter Smith và nhóm của ông không tìm ra được lý do thất bại, Phoenix có lẽ sẽ phải chịu chung số phận. Khi đồng lòng chung sức, bạn sẽ phải chịu trách nhiệm ở tất cả các khâu. Nếu chúng tôi có bất cứ manh mối nào, và giả sử với công nghệ của ngày nay quay trở lại 15 năm trước, chúng tôi sẽ có thể thực hiện được nhiệm vụ đó. Thời gian đó, các kỹ sư phải trải qua một loạt các sự kiện mà cuối cùng là sự thất bại của tàu Polar trên sao Hỏa. Họ phải tìm ra và điều chỉnh những bước hoạt động của con tàu. Bất cứ sự chủ quan nào cũng có thể quay lại làm hại chính họ.
Chỉ đạo về kỹ thuật do kỹ sư trưởng phòng thí nghiệm sức đẩy phản lực GPL, Gentili đảm trách. Thành công của tàu Phoenix phụ thuộc vào việc dám nhìn thẳng vào thất bại của tàu Polar và rút ra được bài học từ những sai sót đó. Ngay từ lúc đầu, tất cả mọi người đã làm việc với Phoenix đều nhận ra rằng đã có sai sót, và Phoenix trở thành một dự án thực sự. Điều đầu tiên mà chúng tôi đã làm là bước đến văn phòng giám đốc và tôi nói, được thôi, nếu chúng ta muốn có khả năng thành công, chúng ta phải phân tích cách thức phòng vệ trong giai đoạn hạ cánh mà chúng tôi chưa từng làm trước đó. Nếu không thì chắc chắn chúng ta sẽ không thể thành công được. Việc lo lắng là có lý do. Dự án tàu Phoenix đã tiêu tốn 450 triệu đô la. Khoản tiền đó quá lớn, nhưng vẫn không thể bằng hàng tỷ đô la rót vào hầu hết các cuộc thám hiểm sao hỏa. Để thực hiện nghiên cứu với ngân sách hạn hẹp như thế, nhóm nghiên cứu phải tái chế các tàu cũ bỏ lại, dựa vào những thiết kế giống với tàu Polar đã thất bại. Việc này giống như là chúng tôi muốn lắp một chiếc ô tô, nhưng chúng tôi không đủ khả năng để làm nên một chiếc xe hoàn toàn mới, nên chúng tôi sẽ đi tìm các bộ phận trước. Nếu chúng tôi có thể tìm thấy cái gì đó, chúng tôi sẽ dùng để lắp ráp tàu vũ trụ. Tàu Phoenix được tạo nên không phải mới hoàn toàn mà từ những bộ phận thay thế và những phần cứng bỏ đi. Điểm mấu chốt để thực hiện một dự án như Phoenix là phải hiểu rõ những gì bạn đã có, và cái bạn cần là phải làm kiểm tra kỹ lưỡng và liệt kê ra từng điểm yếu có thể xảy đến và giải quyết từng cái một. Các kỹ sư hiểu rằng chuỗi hành động EDN chính là nguyên nhân khiến tàu Polar phải chịu thất bại khủng khiếp. Họ điều tra tất cả các chi tiết có liên quan, radar, dù và động cơ tên lửa. Họ bắt đầu với những nghi phạm đầu tiên trong vụ nổ năm 1999, radar. Radar phải thông báo cho bạn biết rằng tàu đang đáp xuống đúng vị trí của sao hỏa. Vấn đề của radar là do thực tế nó được thiết kế để hoạt động trên máy bay ở trái đất. Chiếc radar này được lấy từ một chiếc máy bay chiến đấu F-16 và không được thiết kế để định hướng tàu vũ trụ hạ cánh trên một hành tinh khác. Các điều kiện trên sao hỏa rất khác biệt so với trên trái đất. Sự khác biệt này về cơ bản có thể dẫn đến những thông tin sai lệch. Để điều chỉnh chiếc radar cho việc hạ cánh trên sao hỏa, trước tiên các kỹ sư phải hiểu rõ được quy trình hoạt động của chúng. Tại một sân bay hàng không vũ trụ có trụ sở tại California, họ gắn một chiếc radar lên một máy bay trực thăng thuê và thả nó xuống từ độ cao hàng trăm mét trên không trung. Cách làm này tái hiện khá giống điều kiện môi trường ở sao hỏa mà họ biết, nhưng cuộc thử nghiệm cho thấy một vài điểm bất ổn của chiếc radar. Đôi khi trong cái rủi lại có cái may, chiếc radar này đặc biệt ở chỗ nó được lấy từ một chiếc máy bay. Radar máy bay thường được dùng để phân biệt các mục tiêu, vì vậy khi phần đế rời buông ra, radar có thể nhìn thấy phần đế đó. Và tôi đã rất ngạc nhiên. Nó rơi xuống và nổ tung. Không thể chọn cách đưa một chiếc radar như thế này lên sao hỏa. Nếu nó không thực hiện chính xác những gì bạn muốn, nhưng bạn biết những gì sẽ xảy ra, bạn có thể nghiên cứu và tìm ra cách để nó hoạt động hiệu quả hơn. Giải pháp là phải cài một phần mềm máy tính phân biệt bề mặt sao hỏa từ thông tin của máy phát tín hiệu khi Phoenix hạ cánh. Tôi tin rằng chúng tôi mới chỉ thử nghiệm vấn đề này, nhưng chúng tôi hiểu rõ mọi khả năng radar. Nhưng tôi vẫn chưa hài lòng vì chưa hiểu rõ bản chất của cách thức chúng hoạt động. Các kỹ sư của dự án tàu Phoenix có thể không bao giờ biết được chính xác chuyện gì đã xảy ra với tàu Polar trên sao hỏa trong những giây cuối cùng trước khi nó nổ tung. Vì thế, họ thử nghiệm hệ thống hạ cánh một cách kỹ lưỡng cho đến khi họ chắc chắn rằng tàu Phoenix có thể đáp xuống đúng cách. Tuy nhiên, vẫn luôn luôn có những trường hợp không thể lường trước được. Sao hỏa là một hành tinh lạ mà chúng ta không biết rõ về nó. Chúng ta cần phải phòng ngừa mọi rủi ro không lường trước từ chính sao hỏa. Chris Lewicki đã phải đối mặt với những điều không lường trước đó. Chris đã phải dẫn dắt Phoenix qua 7 phút đầy rủi ro đó để đáp xuống sao hỏa an toàn. Anh ấy là kỹ sư thiết kế hệ thống bay của tàu Phoenix. Phoenix chỉ có một mục tiêu là hạ cánh xuống sao hỏa, và điều đó còn phải chờ đến khi chiếc dù được bật ra. Giai đoạn tiếp theo là khi rơi xuống dù được bật ra. Trong khoảng 15 giây, chiếc dù sẽ từ khoảng 1.400 km/h xuống chỉ còn gần 400 km/h. Và khi dù được bật ra cũng chính là thời điểm then chốt để thiết bị radar thực hiện công việc quan trọng là xác định điểm đáp xuống. Nó giống như một thiết bị đo đạc trên không vậy. Bạn phải nắm bắt được đúng điểm đích. Chiếc radar phải xác định được đúng độ cao và thông báo cho Phoenix biết khi nào thì dù bung ra. Tất cả các sự cố đều có thể xảy ra. Có thể chỉ là ở dây dù, ở vải dù, cũng giống như khi nhảy dù trên trái đất vậy. Cũng giống như radar, các kỹ sư cũng có thể cho biết chính xác cách thức dù sẽ hoạt động trong khí quyển của sao hỏa. Mọi việc không hoàn toàn giống hệt như khi ở trên sao hỏa, nhưng chúng có thể đưa ra cho chúng ta một vài dự đoán về sự phức tạp, rộng lớn và những khả năng khó đoán trước của chúng khi hoạt động thực ở trên sao hỏa.
Có lẽ nhiều chiếc dù được bung ra rất thành công. Tàu vũ trụ thực tế không thể chịu đựng được sức ép của chiếc dù lên nó. Cú giật mạnh khi dù được bung ra đủ mạnh để có thể khiến nó bị chới với và rơi xuống. Và sự cố tương tự của tàu Polar sẽ lặp lại. Các kỹ sư đã tìm ra một giải pháp đơn giản đến kinh ngạc. Một trong những quyết định mà nhóm chúng tôi đã đưa ra là chỉ cần buộc chiếc dù bằng ít dây dù hơn một chút thì khi bung ra nó sẽ chịu ít lực kéo hơn. Vì các kỹ sư đã giải quyết được một vấn đề thì lại có vấn đề khác nảy sinh. Phoenix phải hạ cánh bằng một động cơ tên lửa đẩy đã lỗi thời. Thách thức là ở chỗ phải có 12 động cơ tên lửa khí đẩy đi được hàng trăm km/h. Sau đó tốc độ chậm đi rất nhiều, rồi chậm lại hẳn và tiếp đất. Nói thì dễ hơn làm rất nhiều. Và còn một điều nữa, động cơ tên lửa đẩy chưa bao giờ được sử dụng để hạ cánh trên sao Hỏa mà có được thành công. Tàu Polar cũng đã sử dụng động cơ tên lửa kiểu này để cố gắng hạ cánh xuống sao Hỏa, và đó là một trong những điều mà chúng tôi lo lắng. Vào năm 1976, tàu vũ trụ Viking hạ cánh xuống sao Hỏa sử dụng động cơ tên lửa đẩy, mở ra một cuộc nghiên cứu về nhiên liệu. Nếu động cơ tên lửa tiếp tục thành công thì động cơ đời sau đã không bao giờ ra đời. Động cơ tên lửa đẩy mà chúng tôi sử dụng trên tàu Phoenix gần giống như kiểu sử dụng hết mọi sức mạnh đang có, chuyển biến nó một cách nhanh chóng nhất. Liệu chúng tôi có thể thiết kế tàu Polar hạ cánh trên sao Hỏa như vậy không? Nếu ngay từ đầu chúng tôi bị giới hạn bởi chi phí? Không. Chúng tôi phải sử dụng những gì chúng tôi có. Chúng tôi dựa vào những gì còn lại để thử nghiệm nhiều lần. Với Phoenix, chúng tôi tiến hành những thử nghiệm chưa từng có đối với tàu Polar. Và bây giờ chúng tôi tin tưởng rằng chúng tôi đã thử nghiệm tất cả những gì cần thiết và chúng có thể hoàn thành sứ mệnh của mình. Liệu Phoenix có thể vượt qua những thử thách quan trọng nhất, xuất kích, hạ cánh và tiếp đất an toàn không? Nhưng bạn nên hiểu rằng việc không hạ cánh mà bạn sẽ phải thực hiện là vô cùng phức tạp, nên sẽ luôn luôn có sai sót. Nhưng chúng tôi hy vọng rằng có thể có lường trước được, và những lỗi nhỏ sẽ không ảnh hưởng nhiều lắm. Nếu tôi chỉ thấy nhóm chúng tôi cứ lặp lại hoài những khó khăn nối tiếp khó khăn, cả nhóm có thể đã không thành công. Phoenix có thể đã gặp thất bại, nhưng thành công dành cho cả nhóm chúng tôi là rất xứng đáng. Không có sự đảm bảo thành công cho những dự án về sao Hỏa. Tháng 5 năm 2007, các kỹ sư đang phải làm việc với một áp lực khổng lồ. Để giúp tàu Phoenix hoàn thành nhiệm vụ hạ cánh an toàn trên sao Hỏa, họ đã sử dụng nhiều công nghệ để khắc phục sự cố. Giờ là thời gian để xuất kích, bệ phóng đang được nhanh chóng hoàn thiện. Thử thách tiếp theo là lắp ráp tàu Phoenix vào tên lửa và khởi hành theo đúng thời gian đã định. Chuẩn bị sẵn sàng cho thời điểm phóng luôn là một cuộc chạy đua với chính bản thân bạn và chạy đua với thời gian. Điều kiện để phóng tàu vũ trụ có thể làm gián đoạn cuộc thám hiểm tới hành tinh đỏ. Quỹ đạo của trái đất và sao Hỏa chỉ giao nhau 2 năm một lần. Nếu bạn bỏ lỡ cơ hội đó, nhiệm vụ cũng sẽ kết thúc, bởi vì những cơ hội như thế rất hiếm hoi. Trong số các nhóm thực hiện, nhóm Tiger là nhóm chịu nhiều áp lực nhất. Chúng tôi đã thực hiện các thử nghiệm lần cuối và lắp ráp Tiger. Nó sẽ hoạt động tốt. Thời gian trôi qua thật nhanh. Công việc khó khăn nhất chính là ở thiết bị này. Nó được thiết kế để phát hiện ra nước và các dấu hiệu của sự sống. Tàu Phoenix không thể bay đến sao Hỏa mà không có thiết bị này. Công việc rất căng thẳng, cả nhóm phải làm việc 7 ngày một tuần, 16-17 tiếng mỗi ngày. Chúng tôi đã làm được, nhưng chúng tôi là những người hoàn thiện cuối cùng cho con tàu này. Dưới sự bảo vệ nghiêm ngặt của quân đội và lực lượng không quân, Global Master đã di chuyển Phoenix bằng đường hàng không từ Lockheed Martin ở Colorado đến một bệ phóng ở ngoại ô bang Florida, vừa kịp thời gian đưa tàu lên bệ phóng. Phoenix được mang đến gắn với tên lửa và được lắp đặt sẵn sàng để phóng. Rồi sau đó, một chuyện đã xảy đến. Một cơn bão ở Florida đã khiến kế hoạch phải lùi lại. Sét đánh vào khu vực bệ phóng. Tàu Phoenix phải tạm dừng lại. Không có thiệt hại nào. NASA quyết định hoàn thành mục tiêu vào trước lúc bình minh ngày 4 tháng 8 năm 2007. Đếm ngược từ 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Khởi động động cơ. 2, 1. Và tàu Phoenix được gắn 2 tên lửa đã được phóng lên. Nó mang theo bên trong những robot thiết bị tiên tiến hơn nhiều so với tàu Polar. Dõi theo buổi phóng tàu Phoenix thật xúc động.
Ngạc nhiên chưa, tôi còn bật khóc rất nhiều khi mà Phoenix được phóng lên bầu trời và đang trên đường đến sao hỏa. Tôi nghĩ đó là cảm giác, được thôi, chúng tôi cuối cùng cũng đang bắt đầu hành trình của mình. Tôi đã trải qua cảm xúc đó, thực sự là xúc động lắm. Khi phóng tàu là lúc buổi sớm, mặt trời còn chưa xuất hiện. Nó chiếu sáng bầu trời như thể mặt trời đang nhô lên vậy. Tôi cảm thấy việc phóng tàu đã thuận buồm xuôi gió ở trên trái đất. Và lúc này đây đang có một thứ đồ chơi đang bay đến sao hỏa, thật là trọng đại. Bạn tự hỏi bản thân bạn thức dậy vào buổi sáng hôm sau rằng, tôi hy vọng mình đã không quên bất cứ điều gì. Tôi không quên đồng đội đã làm việc hết sức mình. Tôi hy vọng tôi đã không quên thử nghiệm phần mềm trước. Trong suốt chuyến bay 10 tháng trong vũ trụ, các nhà khoa học đã chuẩn bị sẵn sàng cho nhiệm vụ thực sự của Phoenix, truy tìm sự sống trên hành tinh đỏ. Chúng tôi đã đặt cược rất lớn vào nhiệm vụ này. Khả năng tồn tại một thế giới đang cư trú ở đó là rất lớn. Tất cả những điều đó phụ thuộc vào cơ hội lần này để khám phá ra nguyên nhân thất bại của Polar. Chắc chắn Phoenix sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ phát hiện ra các thể hữu cơ từ bất cứ nguồn nào. Trong một vài thập kỷ nữa, đây chắc chắn sẽ là những thông tin gây nhiều tranh cãi nhất. Cho đến bây giờ, mọi sự chú ý vẫn tập trung vào việc tàu Phoenix có hạ cánh được an toàn hay không. Rồi đến khi nó đáp xuống bề mặt sao hỏa, một loạt thách thức về kỹ thuật mới sẽ lại bắt đầu. Vận hành là một thứ phức tạp, lái xa hàng triệu km quả là một nhiệm vụ khó khăn. Ở trên trái đất, khi điều khiển robot, chúng tôi thường sử dụng các cần điều khiển robot. Bạn có thể nhìn thấy những gì mà robot nhìn thấy và bạn có thể cử động nó. Vì bạn ở trên sao hỏa, ý tưởng tương tự không thể áp dụng. Bởi vì khi bạn gửi lệnh tới robot đang ở trên sao hỏa, thường là mất 15 phút đến 1 tiếng lệnh đó mới có thể đến được nơi. Tất cả mọi lệnh được gửi đi xa hơn 24 triệu km đều phải được lên kế hoạch cẩn thận. Phoenix sẽ phản ứng và xử lý lệnh điều khiển được gửi từ trái đất như thế nào đây? Để giảm bớt những phỏng đoán, nhóm nghiên cứu đã xây dựng một phiên bản giống hệt với Phoenix. Tất cả các lệnh đều được thí nghiệm tại đây. Đại học bang Arizona trước. Đây là thiết kế và thử nghiệm nhằm tránh xảy ra các sai sót trên sao hỏa. Được rồi, chiếc tàu vũ trụ này thực chất là từ dự án Polar. Chiếc tàu này đang thực hiện điều mà tôi mong muốn làm khi còn nhỏ, đó là bay lên sao hỏa. Và để quen dần với việc vận hành tàu vũ trụ khi mà nó đang trên đường đến sao hỏa, tất cả các nhóm nghiên cứu khoa học và nhóm vận hành phải thực hiện tất cả các quy trình trước trong bước thử nghiệm. Vì vậy, chúng tôi sẽ thử nghiệm tất cả những gì chúng tôi sẽ làm trên sao hỏa ở đây trước. Chiếc tàu này có tất cả mọi giác quan mà con người có. Ở trên sao hỏa, nó sẽ có mắt, tai, mũi, mồm, vân vân. Cái chúng tôi có cũng giống con người vậy. Nó có thể bắt tay và nắm mọi thứ, cảm nhận bề mặt sao hỏa và quan sát bằng đôi mắt camera này. Tôi biết những thứ này trông không được dễ nhìn, nhưng nó hoạt động như con người vậy. Còn đây là thiết bị TIGA, nó giống như một cái mũi điện tử rất nhạy cảm. Nó có thể ngửi được mùi đang bay tới. Ở đằng kia là máy dự báo thời tiết, nó có thể phân tích môi trường xung quanh như thế nào. Tóm lại, chúng tôi cảm nhận môi trường trên sao hỏa như một con người vậy. Nếu chúng tôi và các bạn có thể đến đó, thì chúng ta cũng có thể cử một robot đến đó để nói cho chúng ta biết chính xác cảm giác đó là như thế nào. Nhưng tất cả chỉ là trên lý thuyết cho đến khi Phoenix được tiếp xúc với thực tế trên sao hỏa. Nếu con tàu hạ cánh an toàn nhưng chúng tôi không thể tìm được cách để cánh tay robot lấy được những mẫu thử mang về, chúng tôi sẽ bị bỏ lại ở đó, vô dụng. Ngày Phoenix đáp xuống sao hỏa, sau 10 tháng du hành ngoài vũ trụ, giờ đây chỉ còn 1 tiếng nữa là Phoenix sẽ tiếp cận với sao hỏa. Tôi thực sự rất sợ hãi. Ở Tucson, Heather Enos đang trên đường đến Đại học Arizona. Cô ấy đã từng trải qua cảm giác này trước đây rồi. Tôi đã từng ở nhóm thực hiện dự án tàu Polar lên sao hỏa năm 99. Tôi cũng đã đi đến trường Đại học Arizona, sống những giờ phút lắng nghe tín hiệu xác nhận việc hạ cánh từ tàu Polar. Nhưng chúng tôi đã không nhận được. Đó là khoảnh khắc tồi tệ nhất trong đời tôi, và chắc chắn tôi không muốn điều đó xảy ra nữa. Heather cùng với hầu hết các thành viên trong nhóm của mình sẽ theo dõi sự kiện hạ cánh tại phòng trung tâm ứng dụng khoa học của trường Đại học Arizona. Hôm nay tôi rất lo lắng, tôi thấy sợ lắm. Chris Lewicki đang đi đến Denver, Colorado. Anh ấy sẽ theo dõi sự kiện hạ cánh này cùng với nhóm của mình ở Lockheed Martin, nơi Phoenix được lắp ráp. Bạn khó có thể tưởng tượng được cảm xúc của tôi lúc này. Bạn có thể sẽ trải qua những cảm giác hồi hộp lâu như sắp chết vậy. Nghe có vẻ kỳ cục nhưng những cảm xúc này rất mạnh mẽ.
Đây là nơi chúng tôi sẽ tìm ra những bí mật về con người và của cả tàu vũ trụ. Chỉ còn 1 tiếng nữa là tàu Phoenix có gắn động cơ tên lửa sẽ chạm vào bầu khí quyển của sao Hỏa. Trung tâm này chuyên dành cho việc liên lạc với tàu vũ trụ. Họ kiểm tra cấu hình lần cuối cùng và mọi thứ khác nữa trước khi tàu hạ cánh. Và giờ khắc ấy đã đến. Giờ đây Phoenix đang phải tự xoay sở. Vì thời gian bay từ trái đất đến sao Hỏa bị trì hoãn nên giờ đây các kỹ sư không thể can thiệp gì hơn. Tay tôi như đang run lên. Các dây thần kinh đang đập dữ dội. Chúng dính mồ hôi. Cảm giác căng thẳng một chút. Đúng vậy. Kỹ sư trưởng Gentili đang ở cách đó xa hàng ngàn km tại trung tâm điều hành của phòng thí nghiệm phản lực GPL thuộc cơ quan hàng không và vũ trụ Hoa Kỳ ở California. Ông sẽ quan sát từ đây. Hãy nghĩ xem, chúng tôi đã làm công việc này hơn 4 năm rồi. Và giờ đây, trong vòng 3 tiếng nữa, chúng tôi sẽ biết chúng tôi có thành công hay không. Chúng ta sắp đến đích rồi. Sắp đến đích rồi. Hầu như là mọi người đều trực sẵn ở đây. Tất cả những gì chúng tôi có thể làm là ngồi xuống chờ đợi và hy vọng vào những gì đang xảy ra ngoài vũ trụ. Chúc may mắn nhé. Cảm ơn anh. Tất cả mọi con mắt đều đổ dồn về người chịu trách nhiệm dự án này, Peter Smith. Việc chờ đợi lâu khiến tôi có cảm giác như là trái tim tôi cũng đang ở trên con tàu. Và tôi đang mong chờ khoảnh khắc kịch tính đó. Chỉ ít phút nữa, Peter Smith sẽ bước vào phòng điều khiển trung tâm ở trong NASA. Tất nhiên là kết quả có thể sẽ rất khác với những gì chúng ta kỳ vọng. Tôi hy vọng là không như thế, nhưng cũng có thể lắm chứ. Khi chúng tôi quay ra thì chúng ta đã hạ cánh an toàn trên sao Hỏa. Khi Peter đi đến phòng điều khiển chung của dự án, ông đã chuẩn bị sẵn tinh thần cho giây phút chứng kiến sự thật. Tôi rất nôn nóng muốn xem vận may của chúng tôi ra sao. Xin chào, khỏe không? Peter và cả nhóm ở các phòng cùng theo dõi qua vệ tinh những dữ liệu được truyền từ sao Hỏa về. Tàu sắp tiếp cận sao Hỏa. Chỗ tôi ghi nhận tàu đã đi vào bầu khí quyển. 5, 4, 3, 2, 1. Thời khắc này thật đáng sợ. Tàu đã xuyên qua bầu khí quyển và đang bắt đầu giảm tốc độ. Vì bầu khí quyển đang ngày càng dày đặc hơn, vỏ chống nhiệt sẽ càng lúc càng nóng hơn. Về cơ bản là nó sắp bốc cháy. Tại thời điểm này đáng lẽ dù phải được bật ra rồi. Sẵn sàng nào, thu nhận phép đo từ xa. Đã phát hiện thấy dù. Được rồi. Tuyệt vời. Dữ liệu đã bị khóa. Vỏ chịu nhiệt kích hoạt. Vận tốc tiếp đất 90 m trên giây. Xác nhận tín hiệu radar. Thiết bị xác định độ cao đã kích hoạt. Tàu vũ trụ chuẩn bị tách ra. Độ cao 1.100 m. Tín hiệu có thể bị mất trong khi tàu vũ trụ tách ra. Việc tách tàu đã bắt đầu. Chúng ta vừa bắt lại được tín hiệu. Xác định trọng lực 500 m, 400 m, 250 m, 150 m, 100 m, 80 m, 50 m. Vận tốc giảm dần. 40 m, 30 m, 27 m, 20 m, 15 m. Chuẩn bị tiếp đất. Xác nhận tín hiệu tiếp đất. Bạn có tin được không? Tàu của chúng tôi đang ở trên sao Hỏa. Nó đã thực sự hạ cánh an toàn. Mọi thứ đều diễn ra trôi chảy. Tôi thực sự rất vui sướng. Rất hoàn hảo.
quá hoàn hảo. Tôi đang hạnh phúc đến tột đỉnh. Peter đang đi đến buổi họp báo để thông báo tin thắng lợi tới toàn thế giới. Các bạn nhìn thấy không? Thật thần kỳ. Các bạn thấy không? Thật khó tin. Thật tuyệt vời. Mục tiêu tiếp theo của Phoenix là gì? Chụp ảnh và gửi về. Chúng tôi muốn được nhìn thấy sao hỏa. Tàu Phoenix đã hạ cánh an toàn. Nhưng liệu nó có thể sống sót và hoàn thành sứ mệnh của mình không? Điều mà Apollo không làm được trong lần trước sẽ là mục tiêu tiếp theo trong cuộc hành trình này. Mặc dù vậy, Phoenix vẫn chưa hoàn toàn thoát khỏi nguy hiểm. Tàu Phoenix hiện đang ở trên sao hỏa, nhưng nó vẫn chưa được an toàn. Các điều kiện trên sao hỏa có thể làm tê liệt robot. Chúng tôi sẽ phải xác nhận tàu đã sẵn sàng và có thể sống sót an toàn qua một đêm. Sau đó, chúng tôi sẽ hỗ trợ nó chống chọi từ ngày mai. Vì thế, một đêm quan trọng đang chờ đợi chúng tôi ở phía trước. Các tấm thu năng lượng mặt trời phải được trải ra để thu nhận năng lượng và vận hành máy móc. Theo lời của Chris là để đảm bảo luôn nạp đủ năng lượng. Nếu bạn nhìn quanh phòng thì tôi là người duy nhất vẫn chưa hết căng thẳng, bởi vì vẫn còn rất nhiều điều có thể xảy đến và chúng tôi sẽ không được lơi lỏng trong đêm đầu tiên. Cả nhóm đang nóng lòng chờ những tín hiệu tiếp theo từ sao hỏa. Từ giây phút này, chúng tôi sẽ bắt đầu nhận được các tín hiệu truyền về. Họ đã chuẩn bị để đối mặt với trường hợp xấu nhất. Chris đã chuẩn bị một thông báo khẩn cấp trong trường hợp có chuyện tồi tệ xảy ra. Nhưng nếu tàu Phoenix duy trì được năng lượng, các thiết bị sẽ hoạt động và với năng lượng có được sẽ giúp nó làm nên chuyện. Tôi thật sung sướng khi nhìn thấy những bức hình. Mọi thứ đã được triển khai đúng như kế hoạch. Chúng tôi đã hoàn thành nhiệm vụ. Thật đáng kinh ngạc. Mọi thứ đều như dự tính. Những tấm thu năng lượng đã được mở rộng. Pin đã được nạp đầy. Mọi thứ đều rất hoàn hảo. Xin chào sao hỏa. Và điều đó có nghĩa là không cần đến những thông báo khẩn nữa. Những quy trình thực hiện trong tình huống khẩn giờ không còn cần thiết nữa. Nên bây giờ chúng tôi sẽ lấy đống giấy đó ra để đốt hoặc vứt chúng đi. Cô cảm thấy thế nào? Rất vui sướng. Cứ tiếp tục xé đi. Chỉ là để vui thôi mà. Đốt nó đi. Chúc mừng. Chúc mừng. Phoenix đã sống sót sau khi hạ cánh và giờ đây đang thực hiện chuyến thám hiểm trên sao hỏa. Sao hỏa chào hành khách ghé thăm ở trên quỹ đạo và chụp những bức ảnh lịch sử về tàu Phoenix đáp xuống sao hỏa. Đáp xuống sao hỏa an toàn. Dữ liệu từ camera của tàu Phoenix cũng cho thấy nó đã tiếp đất. Và lần đầu tiên hình ảnh về bề mặt sao hỏa đã được chụp lại. Những bức ảnh chụp từ sao hỏa làm cả thế giới sửng sốt. Peter trở về nhà từ trường đại học Arizona. Không thể vui hơn được nữa. Đây chính là cảm xúc của tôi sau 6 năm không ngừng trăn trở về dự án này. Giờ tôi đã có thể về nhà khi mọi hoạt động đã ổn định. Vấn đề then chốt của tàu đã xong. Nhóm các nhà khoa học đã có thể bắt tay vào nghiên cứu. Chúng tôi thực sự đã có thể tìm kiếm các vật chất hữu cơ mà chúng tôi tin là có tồn tại trên sao hỏa. Điều đó sẽ thay đổi tất cả những gì mà các bạn đã từng biết. Cảm ơn tất cả mọi người. Tôi cảm thấy tôi không cần đến đôi giày nữa. Tôi như đang lân lân trên không vậy. Chúng tôi đang nỗ lực cho ước mơ sau này. Xa hơn, chúng tôi sẽ có một tàu vũ trụ và một phòng thí nghiệm khoa học ở trên sao hỏa.